sẽ nói với lại các vấn đề trong siêu âm, là cái siêu âm tại vì thường mình làm siêu âm hơn 90% đó là cái siêu âm giải độc siêu âm thì thông thường là độ nhỏ rồi hay chỉ làm các động tác để mà quan sát các cái tạng của quên đi cái thành phần khác đó là và đương nhiên thì khi mà siêu âm là thì có được chắc chắn là mình phải sử dụng cái đầu gió phản ứng là đầu gió linear hay là đầu gió quan sát riêng của môn bệnh. Cái chỉ định của siêu âm có thể là thông thường trong cái hoạt động bình thường của siêu âm. Nếu mà cảm thấy có những cái vấn đề đặc biệt của thành bụng, ví dụ như là thấy nó có khối u ở trên thành bụng, mình sợ nặng được, hoặc là mình thấy được, hoặc là phát hiện các tình cờ, thì khi đó thì bắt buộc phải theo dõi khảo sát bằng siêu âm qua siêu âm bằng cái độ gió vòng. Có một điều mà trên lâm sàng quốc tế làm chúng ta hay quên, đó là cái động tác hỏi người bệnh và khám người bệnh. Cái chỉ là bác sĩ lâm sàng thì chúng ta có những cái nhìn sờ hỏi nghe và cái cơ năng là để hỏi bệnh. Ví dụ như bây giờ chúng ta một bệnh nhân bị chấn thương và một bệnh nhân có mổ, thì những cái tổn thương mà nó sẽ xảy ra ở một bệnh nhân chấn thương, ở những bệnh nhân sau mổ, hoặc là một cách tình cờ bệnh nhân phát hiện được và chỉ có hỏi thì mới có thể trả lời, bệnh nhân mới có thể trả lời để mình định hướng được. Thành ra những cái tổn thương bất thường nó là khối u, thì hoặc là những cái vấn đề của chấn thương hay là của nhiễm trùng, khi mà chúng ta tiếp cận được với người bệnh bằng cách hỏi, bằng cách sờ nặng, thăm cảm hoặc là gõ, thì lúc đó chúng ta phải để ý đến và chúng ta cam bằng đầu gió siêu âm, và chúng ta có thể làm được cái kết quả chính xác được. Thì thông thường thì trong cái siêu âm của thành bụng thì các anh chị để ý là trong cái lúc thăm khám hoặc là lúc hỏi bệnh các cái triệu chứng cơ năng hoặc là sợ thấy những khối u, thì ở những người mà đau mãn tính thì chúng ta sẽ đi có thêm một cái phục ngoài việc sợ nặng để xác định cái khối này một cách về mặt lâm sàng, xem coi nó thuộc về thành bụng hay thuộc về trong ổ bụng. Ví dụ như có những cái mà thực tế ra khi trên lâm sàng thì các anh chị thăm khám mình không xác định được nó thuộc về thành bụng hay ổ bụng, cần làm thêm cái nghiệm pháp. Thì trong đó có cái nghiệm pháp là cái nghiệm pháp cắt nê. Cắt nê nghĩa là sao? Cách rất là đơn giản, trên siêu âm mình có thể làm được, đó chính là cho bệnh nhân đang ở tư thế nằm thì bệnh nhân chờ ngồi dậy. Thì trong quá trình bệnh nhân chờ ngồi như thế thì cái cơ thành bụng trước sẽ co, mà khi cơ thành bụng trước co thì những cái tổn thương mà nó thuộc về trong ổ bụng thì nó sẽ bị mở cho cơ thẳng và các khối cơ của thành bụng bên nó co lại. Còn nếu mà thuộc về thành bụng, ví dụ ở mặt trước thì một cơ, một cân, của lớp mỡ dưới da nhân dân thì nó sẽ nổi rõ lên. Trong đó thì một cái nghiệm pháp khá là hữu ích để giúp cho mình định hướng về mặt lâm sàng nó thuộc về cái gì, thành bụng hay là trong bụng. Thì đương nhiên trước sau gì thì cái siêu âm mình cũng làm được chuyện đó. Tuy nhiên cái giá trị của nó ở đây, ví dụ như một số trường hợp chẳng hạn như cái ung thư dạ
cái ung thư gan khi trong trường hợp mà nó dính nó xâm lấn ra thành bụng có thể ra thấy một cái khổ. Tuy nhiên là những cái tổn thương mà từ trong ổ bụng đi ra, khi mà ta làm siêu âm, ta làm thêm cái dấu hiệu này thì mình có thể có thêm yếu tố để hướng dẫn qua những cái tổn thương đó là những tổn thương nằm trong ổ bụng. Thì thông thường khi mà làm siêu âm về mặt kỹ thuật thì có thể là người ta sử dụng những cái đầu dò phẳng với cái tần số bình thường, tùy cái cơ địa của bệnh nhân. Ví dụ nếu mà bệnh nhân mập nhiều mỡ thì bắt buộc là chúng ta phải sử dụng những tần số thấp, có thể là những tần số khoảng ngày nay và có thể cái tần số nó khoảng 5 MHz. Tại sao? Lý do là những cái đầu dò, tại một bệnh nhân mà tầm dày mỡ thì có thể là những đầu dò phẳng là những cái đầu dò mà có tần số cao, thì độ xung tốc thấp. Và về mặt nguyên lý thì các anh chị lưu ý rằng cái mỡ thì cái độ thấp âm hồng của nó rất cao, cho nên những cái cấu trúc sóng âm, những cái chùm tia sóng âm khi nó đi ngang qua những cấu trúc mỡ thì ở phía sau của nó thì nó hấp thụ năng lượng sóng âm rất mạnh, cho nên là khi mà đi ra phía sau đó nó sẽ giảm đi cái cường độ về mặt năng lượng của chùm tia. Ví dụ như các anh thấy trong gan mở, tại sao có cái trong gan mở ở trên và 5 giây mà ở vùng sâu hay là ở phần xa thì kém phản âm. Về mặt tính chất vật lý của sóng âm thì ta hoàn toàn có thể giải thích được điều đó, là do mở thì nó lại tăng hấp thụ năng lượng của chúng sống. Cho nên là nếu một bệnh nhân mà dày mỡ thì có thể là thông thường là 1.5 cho tới 12 MHz. Nhưng mà nếu mà ở những nhân dày mỡ thì bây giờ thì cái béo phì là gì? Thì để khảo sát những cái thành bụng mà dày có chừng 5 cm trở lên chẳng hạn, thì với những đầu dò tần số cao như vậy thì những cái phần sóng âm đi qua để khảo sát ở trong các cái lớp cơ sẽ khó, bởi lúc đó cái tần số của mình, năng lượng tần số sẽ bị giảm đi và cái quan sát nó sẽ không rõ. Cho nên là đây là tần số trung bình. Còn đương nhiên nếu mà để khảo sát ở những cấu trúc chẳng hạn như trong da liễu, có thể người ta đánh giá về trong một số trường hợp của tổn thương về mặt da, chẳng hạn như những cái lichen, cái mảng dày da trong một số bệnh da liễu đặc biệt để phân biệt nó thuộc về lớp nào. Thì lúc đó cái đầu dò không phải là 12 mà phải là 10, là 20 hoặc là 40 để mình đánh giá cấu trúc của cái lớp thượng bì ở trong da. Cho nên là các chị lưu ý cái con số này là cái con số trung bình và nó thay đổi đi chứ không phải là cách cứng nhắc. Và tại sao phải thay đổi như vậy thì có một đôi lời tôi giải thích như thế. Còn trong một số trường hợp cái điều kiện lúc đó không sẵn có đầu dò, ví dụ như cái máy mà mình làm không có cái đầu dò sóng âm, không có đầu dò phẳng, hoặc là cái có nhưng mà nó hư hay như thế nào đó thì có thể dùng đầu dò công để khảo sát được hay không. Thì đương nhiên một cách là đại khái, một cách thô là mình vẫn có thể mình làm được. Đương nhiên thì các chị thấy đối với đầu dò công, nếu mà mình để khảo sát thì cái khoảng sát với lại về mặt da với đầu dò ở chỗ đó về mặt ảnh giả thì sẽ gây ra những nổ và cái độ phân giải của nó rất nhỏ, cho nên là có thể mình bị bỏ sót. Cái thứ hai nữa là ví dụ focus của cái đầu dò đối đầu dò công, nó có các anh chị có chỉnh cái focus, có nghĩa là cái độ tập trung, độ rõ nét nó có lên sát lên ở mức cao này nữa thì đối với lại tạng ở trong ổ bụng mình cũng không thể đưa nó về để quan sát ở trong cái
cái thành bụng được. Các anh chị làm khi mà các anh chị thực hành, các anh chị để ý cái focus. Cái focus đó 1, 2, 3, 4 gì đó tùy mãi, còn focus tự động. Focus tự động thì khỏi nói rồi, bởi vì nó không cho thấy rõ cái nước bụng nóng. Còn nếu mà những focus mà các anh chị điều khiển được bằng tay, các chị có dời lên tối đa thì nó cũng ở trong cho phép của trong xoa phúc mạch, có nghĩa là từ cái phúc mạch thành trước trở đi mà không dời nó lên trên thành bụng được. Thì như vậy làm sao bạn dùng cái đầu giò cong để quan sát những tổn thương trong bụng được? Thì lúc đó chúng ta cần dùng một cái miếng để cho đầu giò của mình nó nâng cao lên xa cái thành bụng, để làm sao mà cái phần mà focus của cái máy siêu âm, của cái đầu giò siêu âm nó vào được trong cái thành bụng, thì lúc đó chúng ta mới có thể thực hiện được giảm thiểu cái sai sót trong siêu âm. Và cái tấm đó các anh chị có thể ứng dụng bằng nhiều cách. Ví dụ như nếu mà không có sẵn những cái tấm chuyên dụng thì các anh chị có thể là đổ cái gel vô trong cái cabot. Cái gel đó thì cố gắng đừng có cho cái khí nó vào vô. Thì các anh chị qua cái túi mà là những cái gel đó ở trong cabot thì các anh chị có thể đặt đầu giò nằm ở phía trên cabot và cái cabot đó nó tiếp xúc với lại cái thành trước. Lúc đó thì chúng ta có thể quan sát được bằng cái vật liệu công, chỉ có trường hợp hạn hữu, trường hợp không thể làm khác hơn, là không thể có được sẵn có cái vật liệu công. Thì trong một số trường hợp siêu âm các anh chị sẽ gặp đối với là một số trường hợp mà bệnh nhân có vết thương trong chấn thương hoặc là có những vết mổ trước đó. Thì đối với những vết thương, vết mổ này thì thường nó có những cái vật dụng gì mỏng thì cần phải xử nó trước đi để thôi cái gì ở nó cái đầu giò nó sẽ tạo thành hình dạng làm cho mình không thấy được, hoặc là những cái miếng băng gạt bắt buộc mình phải ở đây để coi cái miếng băng, những cái miếng gạt đó dù nó là mỏng đi nữa thì cái sóng âm khi xuyên thấu vào nó ngăn lại rất nhiều. Có thể có những loại mà các chị không thể quan sát được, lý do là sóng âm không xuyên thấu qua được nó tùy theo cái khổ. Cho nên là khi mà làm siêu âm thành bụng thì chúng ta cần lưu ý là phải làm sạch của cái bụng đó. Đương nhiên thì đối với lại vết thương, cái vết mổ thì cái đầu giò của mình các anh chị cần thực hiện cái nguyên tắc, đảm bảo nguyên tắc gì vô. Có thể mình phải sử dụng cái bao đầu giò riêng, còn ở mình thì ít có sử dụng cái bao đầu giò riêng, lý do là mắc tiền, cho nên là thông thường mình lại sử dụng bằng cái bao cao su. Cái bao cao su thì hoặc là cái bao gạc thì thực tế cái này là nói về mặt thực tế một chút xíu để các anh chị sau này có thể ứng dụng trong phòng mạch của mình, hoặc là ứng dụng cho nếu các anh chị làm quản lý những cái bao cao su hoặc là những cái bao gạc nó không phải còn đủ. Qua những khảo sát ở siêu âm của Đại học Y Dược với cái bao đầu giò thì người ta cày ở trên đầu giò. Sau khi sử dụng bao thì ta thấy là có những cái tỷ lệ có nhiễm trùng, có vi khuẩn ở các cái vị trí đó sau khi mà sử dụng cái bao. Có điều đó có nghĩa là những cái bao đó nó không phải là đảm bảo chung. Thì những cái trong thông thường thì những vết thương thì chúng ta không cần nhiều đối, nhưng mà trong một số cái vết mổ đặc biệt, chẳng hạn như những vết mổ ở mạch máu, những vết mổ ở vùng cơ xương khớp, thì phẫu thuật mạch máu ở vùng cơ xương khớp đó là những phẫu thuật vô cùng xếp loại mổ, có nghĩa là gần như là những phẫu thuật sập tuyệt đối. Thì nếu mà một cái động tác của siêu âm của mình lên trên cái vết mổ mà mình
mang cái di trùng từ cái đầu giò siêu âm vào cái vết mổ để gây cái trùng sâu bên trong. Ở lúc đó nó chưa tìm hẳn của cái vết mổ ở ngoài da, ở ngoài lớp cần cơ, ra mình đưa vô thì việc đó là không được. Chính vì vậy mà ở nước ngoài, ở các nước tiến bộ thì tiên tiến thì người ta đã có cái bao riêng của đầu giò, giống như là siêu âm đầu mổ, bắt buộc sử dụng cái loại riêng, không có phải sử dụng như là có hạn sử dụng rõ ràng để đảm bảo tương tự như là cái siêu âm đầu mổ. Thì như vậy khi mà các anh chị đặc biệt có một cái điều quan trọng ở trong cái siêu âm thành bụng và mình hay mắc phải, nhất là những người mới làm, đó chính là cái đè ép ở trên thành bụng. Tại vì cái đầu giò của mình với sức nặng của đầu giò không, nó cũng đã gây lỏng nhẹ bằng cái trên da. Thì nếu mình coi những cấu trúc của da thì nó ảnh hưởng lớn, còn nếu mà coi từ lớp mỡ trở xuống thì nó sẽ ít ảnh hưởng hơn. Thì khi mà siêu âm thành bụng, đặc biệt là cái đầu giò của mình, chúng ta không nên ép mạnh lên trên đó. Tại vì những cấu trúc ví dụ như là những cái dịch vụ ở trong thành bụng của cái nhiễm trùng hoặc là những cái máu tụ, khi mà mình ép thì nó sẽ dẹp và lúc đó mình không còn. Cho nên là để đầu giò phải nhẹ nhàng, để đầu giò nhẹ nhàng, các chị mà cầm họng thì khó mà kiểm soát được cái bàn tay của mình áp lên thành bụng như thế nào. Cho nên tốt nhất là chúng phải có một cái đường tỳ đè chịu lực ở những biểu của mình trên một cái vị trí nào đó, cái cạnh trên bàn của bệnh nhân hoặc là trên một cái vùng xương nào đó của bệnh nhân, chẳng hạn như thường có thể là sẽ thường ở cái xương cẳng trâu. Thì khi mà các chị để cái khuỷu hoặc là để cái xương trụ của mình mặt trong của cẳng tay thì đè lên cái cẳng trậu của bệnh nhân, đó là một điểm vững chắc, không làm bệnh nhân đau và đồng thời mình kiểm soát được cái lực mà mình áp lên trên thành bụng của bệnh nhân, đảm bảo kể cả trong những trường hợp mà không chỉ khảo sát cái ổ dịch ở phía bên trong của bụng như vậy. Có những cái ổ dịch nó rất mỏng, rất tinh tế, chẳng hạn như trong viêm ruột thừa cấp. Trong viêm ruột thừa cấp thì thông thường là có dịch ít ở vùng hố trậu phải, ở vùng mạnh tràng hoặc là dọc thành bụng bên. Nếu các chị làm chưa quen thì thông thường để thấy rõ thì các chị lại thấy ép xuống để thấy cái cấu trúc bên trong. Nhưng mà khi ép đó vô tình là mình đã ép làm mất những cái khoang, ảo nó có chứa dịch. Như trong viêm ruột thừa thì cánh hoặc là trong những cái thủng tạng trọng gì đó, cái lượng dịch nó rất ít mà mình ép đi thì lại mình học kết quả nó là không có, thì nó lại là có thể làm sai lệch cái chẩn đoán của mình. Thì nhắc lại sơ về cái mô học của các anh chị, đối lại cái phần chi thể của các anh chị, những cái lớp thượng bì, lớp mỡ dưới da thì thường là thượng bì với bì không thấy rõ trên những cái siêu âm bình thường ở những đầu giò bình thường. Tuy nhiên là những cái lớp da và lớp mỡ dưới da thì mình thấy rõ, bởi vì cái lớp mỡ dưới da thì là cái phản âm của nó sẽ kém hơn là so với lại lớp da, kém hơn so với lại cơ. Tuy nhiên là so với lại cái mỡ của mặt núi hoặc là so với lại cái mỡ của trong tuyến vú thì nó có khác nhau giữa mỡ dưới da với lại của hai cái cột mỡ của tuyến vú. Mỡ dưới da thì khả năng của nó cao hơn là mỡ tuyến vú và nó thấp hơn là mỡ của mặt đôi lớn. Các anh chị lưu ý, ví dụ như một cái mỡ của mặt đôi lớn bình thường các anh chị khi mà siêu âm hoặc là trong trạng thái dịch bàn thì mình mới dễ thấy, thì mình sẽ thấy cái mỡ đó là khả năng dày chứ không phải là nó nằm kém giống như mỡ dưới da, thì khả năng gần như là trong mỡ tiếp tục. Các
chị lưu ý, không phải là nói mở là phải làm kém hết, có được. Các chị biết tại sao? Các có biết tại sao thì có thể nhớ lâu được. Thì tất cả mọi chuyện đòi hỏi phải biết cái rõ cơ chế, thì quan trọng có thể giải thích được về mặt cơ chế về âm học. Trong mở di da hoặc là mở tuyến vú thì những tế bào mở nó lớn, mà nó lớn thì khi mà một cái tế bào mở nó lớn như vậy thì khi mà cái chùm sót âm xuyên qua nó thì nó với trọng độ của mở, trọng độ của nước nó gần như nhau, nó không có những cái mặt phân cách hoặc là rất ít mặt phân cách, là những cái nhất của các tế bào mở rất là mỏng. Còn trong khi cái mở của mặt nó lớn, các chị thấy cái mở của mặt nó lớn thì các chị nào mà chưa thấy hoặc là thực tập thực sát không thì chưa hình dung được. Thì không biết là ngày nay trong cái công chiếc thông thường các chị còn có nhớ cái mở chài của con heo nó giống như vậy. Thì những cái mở mặt nó lớn thì những đám bao chài đó nó là những cái đám mở rất là nhỏ, cái mô liên kết xung quanh của nó rất nhiều, nó gồm một mạch máu đó. Và cái mô liên kết là cái mạch máu đang xen, thành ra và 2/3 của thực mạch bao quanh của cái mặt nó lớn đó, thành ra các chị sẽ thấy là một là tế bào nhỏ, tế bào mở thù của cái mặt nó lớn nó nhỏ, cái thứ hai là nhiều vách ngang giữa cái đó, cho nên là khi mà sóng âm nó đi ngang qua một cái cấu trúc mà cái mô liên kết mạch máu và các cấu trúc này nó nhiều hơn thì đương nhiên cái giao diện âm của nó sẽ khác. Và giao diện âm của nó khác, nó trên lệch nhau nhiều thì lúc đó cái cảm âm sẽ dày. Vì vậy chuyện đó để giải thích là tại sao mở mặt nối nó nằm dày chứ không phải là nằm kém, dày hơn so với các tài năng khác, kém là kém hơn so với các tài năng khác, hay cái gan lạnh trên giờ. Và người ta cũng có một cái thí nghiệm tương tự nói về cái mặt phân cách. Ví dụ như là nếu mà các chị lấy dầu, cái dầu này với lại cái nước, dầu nó nhẹ hơn nó sẽ nổi lên. Nếu mà nó để yên một thời gian nó lắng động thành 2 lớp, mỗi lớp nó đồng nhận nước ở bên dưới đồng nhận xin lỗi dầu ăn là trên nó đồng nhận. Thì khi siêu âm thì chúng ta thấy cả hai cấu trúc đều phản ứng kém, nhưng mà cái mật độ kém của nó là đồng nhận và có chênh lệch khác nhau, đều là phản ứng kém hơn so với luôn. Tuy nhiên nếu mà chúng ta lắc cái trộn, đương nhiên là nó hòa tan, nhưng mà nó trộn giữa hạt dầu xen lẫn trong cái môi trường nước thì ta sẽ thấy nguyên cái môi trường nước và dầu đó bình thường nó đều phản ứng kém hết. Cái mức độ kém nó khác nhau, nhưng mà khi mà mình trộn lên như là hai cái ổn định đó thì nó lại cho cái phản ứng vậy. Lý do là khi mà dầu nó hòa tan, xin lỗi, khi mà dầu nó trộn lẫn trong nước nó vẫn còn giữ cái sự cạnh bề mặt nó trộn với nó còn hòa tan thì lúc đó nó sẽ tạo nhiều số các phản ứng và nó gần với nhau, cho nên nó sẽ có phản ứng vậy. Thì đó là cái cơ sở về mặt lý thuyết để người ta giải thích tại sao mở của mặt nối lại vậy hơn ở dưới da cũng như là mở của trong mũ. Các anh lưu ý về mặt giải phẫu đại thể thì thành bụng nó gồm có cái lớp bì và bì là lớp nằm bên trên, và trên siêu âm của mình thông thường các cái động作mà mình không phân biệt được. Tuy nhiên là cái lớp mở dưới da là mình sẽ thấy rõ. Rồi dưới lớp mở dưới da thì mình sẽ có đến lớp cân. Dưới lớp cân là lớp cơ. Dưới lớp cơ lại là một lớp cân khác. Một cách
chung như vậy, về mặt nguyên tắc chung. Cái lớp cân đó nó có thể nó biến hóa thành cái bao cơ. Thì như vậy, ở đây trên cái tiết độ cắt ngang này, các chị lưu ý mình có hai cái đoạn khác nhau giữa trên rốn và cái phần dưới rốn trên xương mu. Đối với lại cái thành bụng ở trên, thì chúng ta cần hiểu rõ ở chỗ này để giải thích trong một số trường hợp có bệnh lý. Bệnh lý gì thì tôi sẽ trình bày ở phần sau. Thì đối với lại cấu trúc của thành bụng thì ở thành bụng trước chúng ta có cái đường giữa, đó là cấu trúc của cân. Thành ra nó sẽ có cái âm dày ở trên siêu âm. Thì thông thường chỗ mở ở chỗ này mình sẽ thấy nó rõ hơn, nó dày hơn là so với hai thành hai bên. Thì cái bao cân, cái cân ở cái đường cắn giữa ở đây chúng ta có khái niệm là đường cắn giữa và đường cắn bên. Đường cắn bên phải hay là đường cắn bên trái. Đường cắn giữa là do bao trước và bao sau của cơ thẳng trùng của bên nó hợp thành với nhau, nó hòa lẫn với nhau ở đường cắn giữa. Và chỗ đường cắn giữa này thông thường nó rất mạch máu, cho nên là những phẫu thuật thông thường là đi đến đường cắn giữa này để cho không có chảy máu nhiều. Thì ở phần trên rốn thì cái cơ thẳng bụng là nó nối từ các cái bờ dưới của các cái bụng sườn đi xuống cho đến nếp bẹn. Và cái phần ở phía bên trong này các anh chị thấy nó bắt đầu nó bị quá, nó bao quanh của cái cơ và nó làm cho cái mô liên kết ở đây nó chỉ có là cái mô cân đơn thuần, có mô sợi, mô collagen dần dần mà không có một cơ. Thì trên cái đường trắng nhiều ở đây, ở phía trên rốn thì thông thường là nó rộng hơn ở phía dưới rốn. Cái thứ nhất. Cái thứ hai là đối với lại cái bao sau của cơ thẳng ở phía trên rốn nó còn đầy đủ, nhưng mà ở phía dưới rốn khoảng chừng 5 cm thì 2 cho tới 5 cm tùy người, thì nó không còn cái bao sau. Thành bụng của mình thì gồm có những lớp nào? Một là da, hai là mỡ dưới da, ba là cân, bốn là cơ, sau cơ là mặt ngang, sau mặt ngang là lớp mỡ tiền phúc mạc, lớp mỡ trước phúc mạc và đến phúc mạc. Thì giữa cái bao sau của các lớp cân này nó tạo nên bởi đối với lại cơ thẳng bụng. Thì cái bao sau ở phía trên này nó là do cái hợp thành giữa bao của các cái lớp cơ. Ở đây là cơ chéo lớn, cơ chéo nhỏ và cơ ngang bụng. Khi là thành bụng bên của mình thì sẽ có 3 cơ: chéo lớn, chéo nhỏ, ngang bụng. Và đường đi của các cơ đó về mặt giải phẫu nó khác nhau. Ví dụ như cơ chéo lên thì cái đường đi của nó là đi xuôi theo cái kiểu mình xỏ tay với khu vực. Còn cơ chéo nhỏ nó đi ngược lại do cái sự phát nó khác nhau. Cái cơ ngang bụng thì nó đi ngang, cho nên bản chất nó đi ngang, cho nên là 3 khối cơ này là khi mà con thì nó sẽ đi ở các chiều ngược nhau. Mục đích của ông trời sinh ra các cơ này đi ở các chiều ngược nhau là để cho thành bụng nó vững chắc. Tại vì nếu mà đi xuôi một chiều thì có nghĩa là nó dễ bị tách ra. Còn khi 3 cơ, mỗi cơ khi mà co này nó co tách theo những chiều lớn hơn nhau thì nó tạo ra cái độ vững chắc hơn. Và cái độ vững chắc đó ở các đầu của cơ nó là những đầu gân, những cái mạc đó nó sẽ tăng cường chia ra ở phía trước như là ở phía sau để làm cho cái của mình nó vững chắc. Còn ở phía dưới rốn khoảng 2
cho cái cấu trúc, đặc biệt là các cái lớp, các cái căn cơ của ba cái cơ nó đều chuyển ra phía trước hết, và ở phía sau nó không có cái bao sao của cơ thể, mà nó chỉ có cái lớp màng ngang. Cái lớp màng ngang này các anh chị có thể thấy rõ nó là một cái đường chỉ và âm dày mỏng ở trên siêu âm, và phân biệt đó là do nhờ cái lớp mỡ trước phúc màng. Người càng học thì ta càng dễ thấy, và sau cái mỡ trước phúc màng thì nó là cái lớp phúc màng, cho nên cấu trúc thành bụng thông thường có 7 lớp, và nó liên quan tới cái biểu ở phía dưới này. Thì nếu mà ở mỗi cái cấu trúc khác nhau này nó đều có cái giá trị trong chẩn đoán bệnh lý riêng. Ví dụ như ở phía trên này các chị thấy bao sao của cơ thể nó đều có bao sao cơ thể, thì khi mà nó chuyển tiếp xuống cho tới ở phía dưới rốn một chút xíu không có bao cơ thể nữa, thì bắt buộc nó phải có một cái đường cung, bắt buộc nó phải có một cái đường, và ở cái đường đó cái đường đó là giới hạn giữa chỗ có bao sao cơ thể, cái chỗ không có bao sao cơ thể, bắt buộc phải có cái đường cung hay là cái đường bao xương này. Và như vậy thì chỗ cái giới hạn chỗ này nó sẽ xảy ra cái chuyện nó hay phụ khoản ở những người gầy thì có, đó chính là cái thoát vị của đường cung hay là thoát vị ski gan, bởi vì nó tạo ra một cái đường cung liên tục từ trên đang có bao cơ thể xuống dưới không có bao sao của cơ thể. Thì như vậy nó sẽ có một cái chỗ giống như là một cái cửa, và cái cửa đó trong trường hợp nếu mà nhão cơ ở những người gầy ốm thì có thể ruột chui vào đó, tạo ra cái thoát vị. Cái cơ chế khác với lại cái thoát vị của cái bụng mẹ là chung. Cho nên là khi mà chúng ta hiểu về mặt cơ chế sinh bệnh dựa trên cơ sở của giải phẫu thì chúng ta sẽ lý luận ra được nhiều điều trong chẩn đoán. Cũng như tương tự như vậy, nếu mà chẳng hạn như cái tổn thương nào đó nó xảy ra trong cơ thể ở phía trên của mô bụng, nó sẽ khác với phía dưới của phía dưới rồi. Ví dụ như là cái người lớn tuổi thì chúng ta thấy hay có cái tụ máu trong cơ thể, chẳng hạn như sau ho, tại vì lớn tuổi thì mạch máu bị giọt do bị sơ bị bệnh, và nếu căng thẳng bụng đột ngột do thể thao, do trợn té hoặc là do ho, các anh chị thấy ai chắc cũng ho rồi, mà khi ho thì ta sẽ đau các cơ là do nó ho thành quá mức đột ngột. Thì ở những người lớn tuổi, từ các cái bao cân có các mạch máu đi bên trong nó bị giọt do cái co thành cơ đột ngột, nó chỉ gây cái tụ máu của cơ. Và khi cái tụ máu của cơ thể đó thì các chị sẽ thấy nó sẽ bị giới hạn trong bao cơ, nó không có lan ra. Thì bị bên phải nó sẽ không lan sang bên trái, cả ngược lại. Và cái mặt sau của nó sẽ tạo nên, dù nếu mà có một cái tụ máu hoặc là cái dịch nào đó thì nó sẽ bị giới hạn ở bên trong, nó tạo nên cái thấu kính hai mặt lộ rất rõ ràng. Còn nói về cơ chế của một cái thoát vị thường gặp nhất trong tất cả các thoát vị, đó là cái thoát vị mẹ hoặc là thoát vị đùi, và một cái thể đặc biệt khác của thoát vị mẹ. Thì các anh chị lưu ý dựa trên cơ sở giải phẫu để sau này chúng ta sẽ lý luận về mặt hình ảnh. Ở đây là cái hình ảnh của cái cung hồi nãy tôi có nói, đối với là cái rốn ở phía trên này xuống từ 2 đến 5 cm, thì cái mặt sau của cơ thành bụng nó không có co cơ giống như phía trên, mà nó chỉ có cơ phía sau đó nó là mặt ngang, cho nên là nó tạo nên một cái cửa ở chỗ này, một cái khe. Chỗ này có động mạch từ dưới đi lên có mặt, thì khi mà áp lực trong bụng, ở đây là mình nhìn từ trong của bụng mình nhìn ra, giả sử như các anh chị giống như là Tôn Ngộ Không
chui bên trong ổ bụng nhìn ra thì các chị thấy cơ bản các chị thấy cái cung, cái đường cung hay đường bạc nguyệt ở chỗ này, và cái chỗ này ruột nếu mà áp lực tăng lên trong ổ bụng, cơ này nó nhão, chỗ này nó không còn dính sát với nhau nữa thì lúc đó ruột nó sẽ chui qua đây tạo nên cái thoát vị chi gan. Và tương tự nhưng mà nó xảy ra ở một vị trí khác, đó là ở bẹn. Thì cái ở bẹn chỗ này các chị lưu ý, chúng ta có những cái móc như sau. Móc thứ nhất đó là cái gai chậu trước trên, cái chậu trước trên các chị sợ thấy được hai con, các chị sợ thấy được, các chị ngoại khoa nó, nhưng mà các chị nội khoa chúng ta nên tự giờ mình để mình xác định cho không gì. Ở trên đó là gai chậu trước trên, ở phía dưới này, chỗ này đó chính là cái gai của xương mù. Giờ thấy xương mù cứng có một cái cổ hơi nhô lên, đó là cái gai của xương mù chỗ này. Hai móc xương đó mục đích để làm gì? Đầu tiên là mình thấy cái dây chằng bẹn, đó là chính là cái phần cái cung bẹn hay là dây chằng bẹn, đây là dây chằng cung qua vì sao tên, đó chính là cái đường nối, cái cân nối dày lên giữa gai chậu trước trên và xương mù. Mà các chị khi mà các chị làm siêu âm thì các chị tay của mình rờ được, tay của mình rờ được hai móc. Nếu mà cái đường hõm này có bị thấy được hay không, nhưng mà mục đích là gì? Dựa trên cái móc là cái cung bẹn ở chỗ này, các chị thấy cái ống bẹn của mình nam hay nữ đều có, nhưng mà nữ thì không phải quá sớm, còn nam thì là do cái nó là chỗ yếu của thành bụng, nó gồm có lỗ bẹn sâu và lỗ bẹn nông. Lỗ bẹn nông, nông có nghĩa là nằm sát dưới da, còn sâu là nằm ở trong thành bụng, ở phía trong, cho nên gọi nó là lỗ bẹn sâu. Thì cái chiều đầu tiên là mình xác định cái ống bẹn từ cái nếp phúc mạc hay là của ở mặt trong của thành bụng, và nó đi từ trong, nó đi ra ngoài cho tới lỗ bẹn nông ở chỗ này. Lỗ bẹn nông chính là cái ngay phía trên của xương mù. Thậm chí là đối với nam ở biểu, các chị lấy ngón tay đưa vô trong cái da biểu, các chị lần lên ngay chỗ gai xương mù, các chị sẽ thấy một cái hõm nhỏ của nó, và cái hõm nó sạch cạnh, đó là cái lỗ bẹn nông. Thì từ lỗ bẹn sâu thì người ta thấy rằng nó là từ trên cái cung ruột hay là trên cái dây chằng bẹn, nó nằm ở cái điểm giữa. Mình có hai cái móc cố định thì mình sẽ chia ra được cái điểm giữa, và khi mình chia ra tìm ra được điểm giữa thì thông thường lên khoảng 1,5 cm thì đó là vị trí của lỗ bẹn sâu. Tại sao mình cần phải tìm? Lý do nếu các anh chị chẩn đoán đây cái thoát vị này nó là thoát vị bẹn trực tiếp hay là thoát vị bẹn gián tiếp hay là thoát vị bùn, có ba chuyện đó. Thì cái thoát vị bẹn gián tiếp là thoát vị bẹn mà nó sẽ đi theo cái từ lỗ bẹn sâu, bởi vì lỗ bẹn sâu là cái chỗ yếu của bụng, nó sẽ đi theo cái đường đi của bẹn ra lỗ bẹn nông, tức là trên một khoảng khá dài. Thì các anh chị sẽ thấy trên lâm sàng mình nhìn, các anh chị thấy gai chậu trước trên, các anh chị thấy gai mũ, các anh chị thấy được điểm giữa, thì ngay chỗ cái điểm giữa của cái cung bẹn đó lên 1,5 cm, nó là vị trí lỗ bẹn sâu. Nếu mà nó phình lên một cái đường dài giữa dưới giữa trong của cái cung bẹn đó, thì các anh chị sẽ về mặt lâm sàng mình đã nghĩ đó là vị bẹn gián tiếp. Còn thoát vị bẹn trực tiếp thì nó chỉ xảy ra ngay chỗ ở phía trong này, chứ nó không có đi ra ở phía ngoài. Và tương quan là do yếu của cái mặt ngang chỗ này. Bởi vì thông thường người ta thấy thoát vị bẹn trực tiếp nó không nghẹt, mà thoát vị bẹn gián tiếp thì nó hay nghẹt, bởi vì nó chui
qua lỗ gan sâu một cái lỗ hẹp. Và trong siêu âm của mình khi mình làm có một cái thoát vị bẹn, mình phải xác định được rằng đây là thoát vị kẹt hay là thoát vị nghẹt, hai cái khác nhau. Nếu ở đây thêm cái cấu trúc thứ hai nữa, tí là tóm lại, nếu mà thoát vị bẹn gián tiếp thì các anh chị thấy cái vị trí lỗ gan sâu rồi giữa cùng bạn lên 1,5 cm, nhớ một cái câu nó sẽ đi ổ thoát vị nằm ở phía này, cho nên các anh chị phải đặt đầu dò của nó để khảo sát có hay không có. Còn nó bị thoát vị bẹn trực tiếp là yếu của cái mạch ngang nằm ở sát cái đường trắng bên, xin lỗi, nằm sát cái đường trắng giữa ở ngay phía trên sưng mụn và đi ra. Đương nhiên thì cũng nhiều trường hợp nó phối hợp cả hai, nhất là những người già. Cái yếu tố thứ hai thì mặt giải phẫu các chị lưu ý, đó chính là cái động mạch thượng vị dưới. Cái bó mạch thượng vị dưới ở đây mình có thể xác định được nó, bởi vì ở đây nó tương đối là đơn độc. Thành ra với cái Doppler các anh chị có thể tìm được cái vị trí của mạch thượng vị dưới của bó mạch thượng vị dưới. Thì cái bó mạch thượng vị dưới này nó đi ngược lên, nó đi ở mặt sau của cơ thể. Thì những cái thoát vị mà nó nằm phía ngoài, ở đây là đang là phía ngoài của cái bó mạch thượng vị dưới này, có nghĩa là từ lỗ gan sâu thì nó là thoát vị gián tiếp. Thành ra đặt cái đầu dò lên, nếu mà các anh chị sử dụng còi Doppler xác định được tín hiệu của bó mạch thì những cái thoát vị thì nó là tàn, có thể nó là mặt nối lớn, có thể nó là ruột, ở nữ có thể là bùng trứng, vân vân. Thì cái cấu trúc của cái tàn đó nếu mà nó xuất phát từ ở phía ngoài của bó mạch thượng vị dưới thì nó sẽ là thoát vị gián tiếp. Còn nếu mà nó xuất phát từ ở phía trong của bó mạch thượng vị dưới của khu vực này, bó mạch thượng vị dưới này thấy là mà mình nhìn từ trước, còn nhìn từ trong ra thì nó sẽ là thoát vị bẹn trực tiếp. Còn cái thoát vị Stiegen, thoát vị nó đi qua cái gan. Còn cái thoát vị đùi là ở ngay chỗ ống đùi, ở chỗ này các anh chị thấy ngay chỗ cái vị trí lỗ của phúc mạc mà các cái bó động mạch đùi chung hay là tĩnh mạch đùi chung nó đi ra, hay cũng là một cái cổ phiếu của sọ. Tất cả những con nút nào nó chui ra từ trong ổ, nó chui ra bên ngoài thì chỗ đó đều là cổ yếu. Và trên hình ảnh này các anh chị thấy khi mà cái bó mạch đùi nó đi ra thì đây cũng là một cái diện yếu. Thì nếu nó chui ở phía sau cái trung bẹn này, nó đi theo cái đường đi của động mạch tĩnh mạch đùi, lúc đó các chị sẽ thấy khi mà các chị làm siêu âm, kể cả siêu âm trắng đen không cần làm rất đen, bởi vì hai cái động mạch và tĩnh mạch đùi chung ở chỗ này nó rất to, các chị sợ thấy được. Các anh chị siêu âm các chị thấy được hai khối u không? Động mạch thì nó có tính chất trầm, còn nếu mà có độc đen thì dễ dàng. Thì cái thoát vị đùi là cái thoát vị mà nó nằm phía dưới của cung bẹn, đầu tiên nằm phía dưới cung bẹn và đi theo đường đi của bó mạch đùi. Còn các anh chị thấy thoát vị bẹn gián tiếp với trực tiếp thì nó lại đi theo cái đường đi của thượng tinh ở phía bên này. Một bên là bó mạch đùi là thoát vị đùi, còn một bên nó đi theo cái thượng tinh. Theo ống bẹn trong này thì là gián tiếp, còn chỗ này nó phình ra nhưng mà nó xảy ra ở ngay lỗ bẹn nông, nó vẫn đi theo thượng tinh thì nó là trực tiếp. Tại vì trong trường hợp bình thường có một cái thực tế hiện xảy ra, các anh chị cần lưu ý là gì? Khi mà bệnh nhân đến siêu âm, bệnh nhân đến khám, người ta khai với lại bác sĩ điều trị, bác sĩ ngoại khoa là có một khối phổi xuất hiện khi đứng dậy đi, khi ho, khi rặn và khi nằm mất. Đó là đến với bác sĩ lâm sàng. Còn
khi mà đến với siêu âm, các chị siêu âm thì siêu âm đương nhiên là nhân thông thường là tư thế nằm. Nếu các chị còn hỏi chuyện đó, các chị thấy chúng ta chẩn đoán là thoát vị mẹ hoặc là thoát vị ruột, mình làm siêu âm, kết quả mình mới làm siêu âm thì những cái khối này nó lại thuộc của trong ổ tạng hoặc là các tạng hoặc là rộng hoặc là tạng đặc, nó đi ngược xuống thì đương nhiên các cái lỗ ra những chỗ yếu này nó là những cái chỗ não. Khi mình tạng nó tổn yếu bụng rồi thì mình đâu có thấy được. Thành ra thực tế là hay có cái chuyện mà không hiểu nhau giữa bác sĩ điều trị và người làm siêu âm. Ví dụ là những đó gì nè, cái siêu âm của mình đã là bình thường. Cái ý nghĩa bình thường ở đây là cái bình thường của các cái bệnh khác, chứ không phải là ở chỗ yếu thành bụng. Lý do là siêu âm không thấy được đánh giá được các lợi. Tuy nhiên nếu chúng ta giỏi ở chỗ này một xíu, các chị cho bệnh nhân đứng hoặc là bệnh nhân đi ở đâu đó làm gì nặng một chút xíu, nhận bệnh nhân bao giờ thấy có khối phòng xuất hiện thì đi vô, và khi đó các chị làm bệnh nhân ở tư thế đứng thì các chị mới thấy được cái khối. Cái khối đó có thể là mạch máu, có thể là tạng rộng, là quay ruột, thậm chí có thể nó là đại tràng, phần đại tràng sigma hoặc là đại tràng xuống, hoặc là nước nam. Xin lỗi là nữ thì có thể có bụng trứng và nó ra ở môi lớn, nó không phải là ra ở biểu được chưa? Thì khi mà các chị thấy có khối phòng mà ví dụ bèn hoặc là dùng đó, bệnh nhân các chị làm siêu âm tư thế đứng, các chị là sẽ xác định được là có nó hay không có. Trừ trong trường hợp đến với mình chỉ có thể thấy được góc gì, một là kẹt, hai là nghẹt, hai cái này khác nhau. Cái kẹt là gì? Kẹt là ruột hoặc là mạch nó lớn, nó đi xuống một cách mãn tính lâu ngày, mà khi đi xuống nó đi ra ngoài trong bụng, ngoài bụng thì nó hay tạo ra những cái phản ứng xơ dính, vì nó không nằm trong vị trí bình thường là bụng mà đi ra ngoài thì nó sẽ, cái xơ dính đó nó sẽ được ẩm dính cho ruột lúc nào nó nằm ở phía dưới biểu hoặc là ở môi lớn, càng ngày nó sẽ càng to dần, bởi vì khi mà nó đã dính chốt được một vị trí này rồi thì nó sẽ phá cái thành bụng ở chỗ này càng ngày càng to dần. Ví dụ như dân gian các anh chị trước đây các chị có thể hay nghe, thỉnh thoảng bây giờ vẫn gặp ở những người mà sợ mổ hoặc là do cái điều kiện người ta không có tiếp cận được cái y tế, nhất là ở dưới các vùng quê, ta thấy nó cũng đau nhưng mà lúc nào nó cũng có cái khối to. Ví dụ như dân gian hay gọi là trứng giấy bò, có thể nó là cái tràn dịch mãn tính, hoặc có thể nó là cái thoát vị bệnh dính hay là thoát vị bệnh kẹt, nó bị dính ở chỗ đó, nó kẹt ở chỗ đó, nó không nghẹt, không co, nó không có làm nghẹt mạch máu cho nên nhân không có đau, mà lúc nào cũng có. Thì trong những trường hợp đó thì mình sẽ thấy được ở tư thế nằm, bởi nó kẹt, có thể nó to lên rồi nó nhỏ đi chút xíu đối với tư thế đứng hay tư thế nằm, nhưng không có nghĩa mất. Còn trong trường hợp nếu mà nghẹt, nghĩa là nó ra qua một cái cổ hẹp thì nó xuống nhưng mà nó lại lên khó hay gì đó, bắt đầu làm đó cơ chế là nghẹt của mạch máu nuôi của tay, chắc chắn điều đó là bệnh nhân sẽ đau. Và lúc đó thì dù có nằm hay đứng, lúc đó mình cũng thấy, và nó lại trong nghẹt thì nó lại ít thay đổi ở hai tư thế. Và đương nhiên thì trong cái khi mà cái thoát vị bệnh nghẹt thì các chị sẽ phải đánh giá về yếu tố mạch máu, yếu tố tưới máu. Ví dụ như một cái quay non là thông thường nhìn, các chị phải coi thận nó có dày hay không, có tiết dịch hay không, dịch đó có hội thâm của cái máu hay không, vân vân. Đó là mô tả của cái cấu trúc của tạng thoát vị. Thì đó là tại sao tôi đi sâu ở cái phần giải phẫu, vì cái giải phẫu ứng dụng đó nó giải thích cho một số cái dấu hiệu về mặt siêu âm. Khi ta hiểu được về giải phẫu đó thì qua siêu âm
bởi siêu âm nó chỉ là cái hình ảnh mã hóa trên cái thang xám trắng hoặc đen các cái cấu trúc cơ bản về giải phẫu và chẩn đoán dựa trên cơ sở sinh lý và sinh lý và vận động cơ chế tự sinh. Rồi thì bây giờ chúng ta đã nhớ kỹ về giải phẫu rồi, bây giờ chỉ phiên qua các bên hình ảnh mã hóa của siêu âm ở đây đó là cái gì. Thí dụ như cái lớp bì hay là thượng bì phản âm dày, đến lớp mỡ phản âm của nó kém hơn, đến lớp cơ phản âm kém, nhưng mà mình thấy các cái thớ chạy động. Những cái bao cơ bản chất của nó là mô sợi collagen, và cái cấu trúc về mặt giải phẫu của nó thì nó vừa mỏng, cho nên là ví dụ như trên cái hình cắt ngang này chúng ta thấy cái gì trên cái hình cắt ngang của mình ở chỗ này mình biết, đương nhiên phải biết ở đây nó là một phần trước, thì ứng dụng cái giải phẫu hồi nãy vô đây mình thấy ở phía đường sát bên giữa ở đây có một cái cột kẽm. Cái cột kẽm này được bao bởi những cái đường viền mỏng phản âm dày. Đường viền mỏng phản âm dày này hai mặt lộ, đường giữa chỗ này thì chắc chắn chỗ này nó là cơ thẳng. Và ở bên này ta thấy có 3 cấu trúc phản âm kém. 3 cấu trúc phản âm kém này được giới hạn bởi 4 cái đường phản âm dày mỏng đều ở đây. Thì như vậy chúng ta sẽ xác định tương ứng về mặt giải phẫu học bình thường, đó là cơ chéo lớn, cơ chéo nhỏ và cơ ngang bụng, với 3 cái bao cân của từng cơ. Đương nhiên thì cái bao cân của cơ chéo lớn, cơ chéo nhỏ nó sẽ trùng với nhau ở chỗ này, của cơ chéo nhỏ, cơ ngang bụng nó sẽ chồng lên sát nhau ở chỗ này, không phân biệt. Biết chắc chắn ở đây đó là mặt sau, đó là bao sau của cơ ngang, nhưng mà bao sau của cơ ngang này nó sẽ dính sát với lại mặt ngang, không tách rời ra được. Mà cái mặt ngang là cái yếu tố tạo ra cái độ vững chắc của thành bụng. Thì thông thường trong các phó kỳ bẹn, các phó kỳ đùi, chúng ta làm tăng cường ngày căng cái mặt ngang lên để giải quyết cái nguyên nhân của cái yếu. Và trong cái mặt ngang